12 con giáp nửa cuối năm 2025 âm lịch, vận trình chi tiết tài lộc, sự nghiệp, tình duyên, sức khỏe. Bạn đã bao giờ tự hỏi, liệu nửa cuối năm 2025 vận may của mình sẽ đi lên hay xuống dốc? Đừng rời mắt khỏi video này. Vì ngay sau đây chúng ta sẽ khám phá vận trình đầy đủ của 12 con giáp sẽ giúp bạn định hình hướng đi rõ ràng và tránh được không ít rắc rối để tạo đà đón cơ hội trong năm 2026 sắp tới. Đừng quên bấm đăng ký kênh FNL để cập nhật những video mới nhất. Tuổi Tý, nửa cuối năm 2025. Trong nửa cuối năm 2025, vận trình của người tuổi Tý có nhiều chuyển biến tích cực hơn so với nửa đầu năm. Tài lộc khởi sắc, tuy không quá bùng nổ nhưng đủ để bạn cảm thấy ổn định và an tâm hơn. Đây là giai đoạn thích hợp để kiên nhẫn theo đuổi mục tiêu, tránh vội vàng hấp tấp. Điểm quan trọng nhất trong giai đoạn này là cảnh giác với thị phi và tin đồn thất thiệt. Một vài nhân vật có thể tung ra lời buộc tội sai sự thật, khiến bạn dễ đánh giá sai tình hình. Nếu không giữ được sự điềm tĩnh, bạn có thể vướng vào tranh chấp không đáng có, thậm chí ảnh hưởng đến sự nghiệp. Lời khuyên dành cho tuổi Tý là, khi nghe tin tức tiêu cực, hãy tạm dừng, suy xét kỹ lưỡng rồi mới phản ứng. Sự bình tĩnh chính là lá chắn giúp bạn vượt qua sóng gió. Công việc nhìn chung thuận lợi hơn nửa đầu năm. Những kế hoạch từng trì hoãn có thể tiến hành trở lại, nhưng cần đi từng bước thận trọng. Trong quản lý tài chính, nếu trước đó bạn bị kẹt vốn, nửa cuối năm là thời điểm có thể thu hồi lại. Tuy nhiên, đây cũng là giai đoạn dễ phát sinh rủi ro vì tâm lý muốn chạy nước rút sau khi gỡ vốn. Hãy nhớ, đầu tư cần tỉnh táo, tránh để bị lừa hoặc rơi vào bẫy tái diễn. Chuyện tình cảm có dấu hiệu cải thiện. Với những người đã lập gia đình, mâu thuẫn và cãi vã giảm bớt, dù đôi lúc vẫn còn tranh luận nhỏ do mỗi bên giữ quan điểm riêng. Với người độc thân, cơ hội gặp gỡ và làm quen tăng lên, nhưng cần thận trọng khi tiếp nhận lời khuyên từ người khác. Tham khảo thì được, nhưng bạn vẫn phải có chính kiến và lựa chọn riêng cho mình. Tuổi Sửu, nở hoa và kết trái sau Tết Trung Thu. Nửa đầu năm 2025, nhiều người tuổi Sửu có thể cảm thấy mình bỏ ra không ít công sức nhưng thành quả lại chưa thật sự rõ ràng. Mọi việc dường như mới chỉ ở mức khởi động, thiếu đi sự bứt phá. Thế nhưng, hãy kiên nhẫn, bởi sau Tết Trung Thu, vận may của bạn bắt đầu bùng nổ mạnh mẽ. Không chỉ có cơ hội mới mở ra, mà còn có quý nhân xuất hiện nâng đỡ, đưa bạn tiến nhanh hơn trên con đường sự nghiệp. Trong công việc, những thành tích bạn tạo dựng được dần được ghi nhận. Cấp trên, đồng nghiệp đánh giá cao sự nỗ lực và thái độ của bạn, từ đó mở ra cơ hội thăng tiến rõ rệt. Đây là giai đoạn bạn có thể hái quả ngọt từ những gì mình đã kiên trì vun trồng từ trước. Tuy nhiên, chính lúc này bạn càng cần giữ cho mình sự tỉnh táo. Khi đã nếm trải thành công, rất dễ bị cuốn theo cảm giác hứng khởi mà lao vào bất cứ cơ hội nào. Nhưng hãy nhớ, càng lúc thuận lợi thì rủi ro càng dễ xuất hiện nếu bạn nóng vội. Tài chính trong nửa cuối năm của tuổi Sửu khá khởi sắc. Không chỉ ổn định, bạn còn có khả năng tăng thu nhập, thậm chí được tăng lương, nhận thưởng. Những khoản đầu tư trước đó từng gặp khó khăn, thua lỗ, nay có cơ hội hồi phục, giúp bạn gỡ gạc lại những gì đã mất. Sau Tết Trung Thu, thậm chí có thể xuất hiện cơn gió lớn đưa bạn về phía tài lộc dồi dào hơn. Tuy nhiên, nguyên tắc vẫn là vững vàng và thận trọng. Đừng chạy theo lợi nhuận ngắn hạn hay những kênh đầu tư thiếu minh bạch. Trong đời sống tình cảm, người đã kết hôn sẽ cảm nhận được sự gắn kết rõ rệt với bạn đời và gia đình. Những khúc mắc, hoài nghi về hôn nhân ở nửa đầu năm dần biến mất, thay vào đó là sự thấu hiểu và sẻ chia. Vợ chồng biết quan tâm, đồng hành với nhau nhiều hơn, không khí gia đình ấm áp, yên vui. Với người độc thân, nửa cuối năm mang đến nhiều cơ hội hẹn hò. Nếu ở nửa đầu năm, bạn còn ở giai đoạn làm quen, thì từ giai đoạn này, tình cảm sẽ dần trở nên rõ ràng và có khả năng bước sang một mối quan hệ chính thức. Tóm lại, nửa cuối năm 2025 là thời điểm nở hoa và kết trái của tuổi Sửu. Chỉ cần giữ vững sự bình tĩnh, tránh lao quá nhanh, bạn sẽ có một chặng đường đầy hứa hẹn phía trước. Tuổi Dần, giữ an toàn, chờ thời cơ. Trái ngược với sự rực rỡ của nửa đầu năm,
Bước sang nửa cuối 2025, vận trình của tuổi Dần có phần suy giảm. Giống như mặt trời dần ngả về chiều, ánh sáng không còn chói chang mà trở nên dịu đi, thậm chí ẩn chứa những thử thách. Đây không phải là lúc để bạn mạo hiểm hoặc đưa ra những quyết định vội vàng. Trong công việc, bạn dễ gặp phải những khúc quanh bất ngờ. Hiệu suất không còn mạnh mẽ như trước, đồng thời sự xuất hiện của tiểu nhân có thể gây ảnh hưởng đến uy tín của bạn. Càng trong giai đoạn này, bạn càng cần giảm tốc độ, giữ sự cẩn trọng. Nếu không thực sự cần thiết, hãy tránh thay đổi lớn hoặc đưa ra quyết định quan trọng, bởi 1 phút nóng vội có thể dẫn đến sai lầm đáng tiếc. Đặc biệt, khi không đồng ý với ai đó, hãy cân nhắc kỹ đối tượng trước khi bày tỏ quan điểm, tránh để lời nói vô tình rơi vào tai những người có ý xấu. Về tài chính, tuổi Dần đối mặt với nhiều rủi ro trong nửa cuối năm. Đầu tư dễ thất bại, thậm chí nguy cơ bị lừa đảo khá cao. Từ khoảng tháng 6 nhuận âm lịch, giữa tháng 8 dương lịch, nếu ai đó mời gọi hợp tác hoặc vay mượn, bạn nên thận trọng, tốt nhất là từ chối để tránh thiệt hại. Nếu thực sự muốn đầu tư, hãy chờ đến sau Đông Chí, thời điểm vận may bắt đầu quay trở lại, cơ hội mới sẽ xuất hiện an toàn hơn. Trong chuyện tình cảm, các mối quan hệ cũng có phần căng thẳng. Người đã kết hôn dễ nảy sinh tranh chấp về chuyện gia đình, tài chính. Người đang trong mối quan hệ tình cảm có thể khiến đối phương khó chịu vì sự nóng nảy, chủ quan, dẫn đến cãi vã. Người độc thân lại dễ làm người khác e dè bởi tính thẳng thắn, đôi khi quá trực tiếp trong giao tiếp. Dù vậy, những sóng gió này chỉ mang tính tạm thời, sau Đông Chí, không khí tình cảm cũng dần dịu lại, mang đến sự hòa hợp hơn. Nhìn chung, nửa cuối 2025 là khoảng thời gian thử thách đối với tuổi Dần, nhưng thử thách không có nghĩa là thất bại. Đây là giai đoạn giữ mình, tránh nóng vội, học cách kiềm chế và quan sát. Sau Đông Chí, vận may sẽ khởi sắc trở lại, mở ra cánh cửa cho một chặng đường mới nhiều hứa hẹn. Tuổi Mão, tiến chậm mà chắc. Nửa cuối năm 2025, vận trình của tuổi Mão có phần chững lại, may mắn không còn dồi dào như nửa đầu năm. Nhiều người dễ rơi vào trạng thái bối rối, mất phương hướng. Nhưng đừng quá lo lắng, bởi những thành quả bạn đã đạt được từ trước vẫn đủ để duy trì sự ổn định và tạo nền tảng phát triển. Trong công việc, đây là giai đoạn bạn cần hành động thận trọng, thậm chí có phần bảo thủ. Hãy tập trung vào những gì thuộc về mình, tránh can thiệp quá sâu vào việc của người khác. Bởi lẽ, nửa cuối năm có khả năng xuất hiện nhân vật phản diện, những người có ý đồ gây bất lợi cho bạn. Nếu thiếu tỉnh táo, bạn có thể vô tình rơi vào những cuộc tranh cãi lời qua tiếng lại, ảnh hưởng trực tiếp đến uy tín và sự nghiệp. Đặc biệt, nếu trước đó bạn đã đạt được một số thành tích nổi bật, sự ganh tị từ người khác càng dễ khiến bạn bị soi xét. Về tài chính, tuổi Mão nên giữ nguyên nhịp độ, không nên đầu tư hấp tấp. Đây là giai đoạn dễ xuất hiện rủi ro lừa đảo hoặc thất thoát tiền bạc. Nguyên tắc quan trọng nhất là không kiếm thêm được cũng không sao, miễn là không để mất tiền. Cẩn trọng chính là chìa khóa để bạn vượt qua nửa cuối năm bình an. Trong chuyện tình cảm, người đã kết hôn hoặc có bạn đời dễ xảy ra tranh cãi nhiều hơn. Nguyên nhân không hẳn do mâu thuẫn lớn, mà xuất phát từ sự thay đổi tâm trạng của chính bạn. Khi cảm xúc thất thường, bạn có xu hướng đòi hỏi nhiều hơn từ nửa kia, khiến không khí đôi lúc trở nên căng thẳng. Người độc thân vẫn có cơ hội gặp gỡ đối tượng phù hợp, nhưng cần kiềm chế cảm xúc. Đừng vì một lúc nóng nảy hay buồn bực mà buông ra lời lẽ khó nghe, bởi điều này có thể làm đối phương giảm thiện cảm đáng kể. Điều quan trọng nhất với tuổi Mão trong nửa cuối năm là giữ nhịp độ ổn định, tiến chậm mà chắc. Đừng mở rộng hay thử nghiệm quá nhiều thay đổi lớn trong giai đoạn này. Cẩn trọng, kiên trì sẽ giúp bạn biến nguy thành an và bảo toàn được sự yên ổn vốn có. Tuổi Thìn, thận trọng, tránh quyết định trong tháng 7 âm lịch. Bước vào nửa cuối năm 2025, tuổi Thìn có cảm giác như đang bước đi giữa làn sương mù dày đặc, khó xác định rõ mục tiêu và phương hướng. Vận trình giống như cây khô chưa kịp đâm chồi, có xu hướng trì trệ và dễ phát sinh rắc rối nếu thiếu cẩn trọng. Trong sự nghiệp, những trở ngại vẫn tiếp tục xuất hiện. Các vấn đề nhỏ nhặt, vặt vãnh có thể khiến bạn mệt mỏi và vô tình bỏ qua chi tiết quan trọng khi đưa ra quyết định.
Điều này khiến những kế hoạch vốn dĩ khả thi lại phát sinh lỗi. Nếu cấp trên hoặc đối tác yêu cầu đưa ra quyết định trong thời gian gấp rút, bạn càng cần lưu ý, hãy trì hoãn. Chờ sau ngày 28 tháng 9 dương lịch, tức 27 tháng 7 âm lịch, để có cái nhìn toàn diện hơn, tránh bỏ sót chi tiết quan trọng và giảm thiểu rủi ro. Về tài chính, nguyên tắc hàng đầu trong nửa cuối năm là giữ chặt tiền bạc. Hãy tránh đầu tư hoặc mở rộng tài chính trong giai đoạn này, bởi bạn rất dễ rơi vào tình trạng hao hụt, thậm chí liên quan đến kiện tụng nếu không thận trọng. Chỉ cần sơ suất, bạn có thể vô tình rơi vào cái bẫy do người khác giăng sẵn. Trong đời sống tình cảm, những người đã kết hôn hoặc có bạn đời dễ phát sinh mâu thuẫn, chủ yếu do giao tiếp thiếu hiệu quả. Bạn có xu hướng bận rộn, dễ cáu gắt và chỉ muốn được yên tĩnh khi trở về nhà. Tuy nhiên, điều này khiến đối phương cảm thấy bị bỏ rơi hoặc không được chia sẻ. Nếu không khéo léo, khoảng cách giữa hai người sẽ lớn dần. Cách tốt nhất là thẳng thắn bày tỏ tình trạng và sự mệt mỏi của bản thân để nửa kia có thể thấu hiểu và đồng hành cùng bạn. Người độc thân tuổi Thìn trong giai đoạn này cũng khó tìm thấy mối nhân duyên thuận lợi bởi tinh thần và cảm xúc chưa đủ ổn định. Đặc biệt, hãy khắc ghi, tháng 7 âm lịch là thời điểm vận khí yếu nhất. Trong giai đoạn này, bạn rất dễ đưa ra quyết định sai lầm chỉ vì bỏ sót chi tiết nhỏ. Vì vậy, tuyệt đối tránh những thay đổi quan trọng hay đầu tư lớn trong tháng này để không tự rước rủi ro về mình. Tuổi Tỵ, thành quả xứng đáng sau nỗ lực. Nửa đầu năm 2025, tuổi Tỵ đã trải qua nhiều thử thách nhưng cũng không ít lần gặt hái được thành quả. Những nỗ lực bền bỉ của bạn đã được ghi nhận, từ đồng nghiệp đến cấp trên đều dành cho bạn ánh nhìn khác hẳn, tôn trọng hơn, tin tưởng hơn. Bước sang nửa cuối năm, vận trình của bạn vẫn duy trì đà tốt, tuy có giảm nhẹ nhưng vẫn là nền tảng vững vàng để tiến xa hơn. Trong công việc, từ tháng 7 đến cuối tháng 10 âm lịch, tuổi Tỵ cần đặc biệt thận trọng. Đây là giai đoạn tiềm ẩn nhiều cạm bẫy ngụy trang dưới lớp vỏ của những cơ hội hấp dẫn. Có thể bạn sẽ nhận được lời mời hợp tác hoặc đề nghị đầu tư tưởng chừng rất hứa hẹn, nhưng nếu thiếu cảnh giác, bạn có thể vô tình đặt những thành quả đã vất vả gây dựng nửa đầu năm vào tình thế rủi ro. Lời khuyên dành cho tuổi Tỵ chính là biết chọn lọc, không ôm đồm tất cả và tuyệt đối tránh hành động vội vàng. Về tài chính, vận may của bạn vẫn duy trì sự hanh thông. Thu nhập có xu hướng gia tăng nhờ hiệu suất công việc cao, đồng thời những khoản đầu tư từ trước cũng bắt đầu mang lại lợi nhuận. Đây còn là giai đoạn bạn có cơ hội bù đắp cho những khoản lỗ đã từng khiến mình tiếc nuối trong quá khứ. Tuy nhiên, cũng giống như sự nghiệp, 4 tháng từ 7 đến 10 âm lịch là giai đoạn nhạy cảm. Nếu có ai đó gợi ý bạn tái đầu tư hoặc góp vốn, hãy tỉnh táo cân nhắc, tránh để sự cám dỗ khiến bạn rơi lại vào vết xe đổ. Trong tình cảm, tuổi Tỵ nhìn chung có vận trình êm ấm. Người đã kết hôn hoặc có bạn đời sẽ cảm nhận rõ sự thay đổi tích cực từ nửa kia. Họ quan tâm hơn, thậm chí chủ động san sẻ việc nhà, tạo nên không khí gia đình ấm áp và dễ chịu. Người độc thân cũng có cơ hội gặp được một người phù hợp cả về tinh thần lẫn quan điểm sống, một kết nối khiến bạn cảm thấy được đồng điệu và thấu hiểu. Điều quan trọng nhất dành cho tuổi Tỵ trong nửa cuối năm chính là giữ vững sự tỉnh táo và kiên trì. Đừng để những cám dỗ khiến bạn đánh mất những gì mình đã gầy dựng. Nếu bạn đủ thận trọng, tương lai đang mở ra rất nhiều cơ hội để bạn gặt hái thành công trọn vẹn. Tuổi Ngọ, thận trọng, giữ thế an toàn. Tuổi Ngọ sau nửa đầu năm đầy bứt phá bước sang nửa cuối 2025 với vận trình đi ngang, không quá khởi sắc, nhưng cũng không xuống dốc nghiêm trọng. Có thể nói, đây là giai đoạn cần sự kiên nhẫn và giữ thế an toàn để bảo toàn thành quả đã đạt được. Trong sự nghiệp, những nỗ lực và kết quả đáng nể trước đó vẫn giúp bạn duy trì uy tín và được cấp trên đánh giá cao. Tuy nhiên, vận khí hỗn hợp của nửa cuối năm khiến bạn khó duy trì tốc độ chạy nước rút như trước. Thay vì cố lao về phía trước, bạn nên chọn chiến lược giữ vững vị trí, củng cố nền tảng, tránh mạo hiểm. Đây sẽ là cách thông minh nhất để giữ cho sự nghiệp trôi chảy, không gặp biến động ngoài ý muốn. Về tài chính, tuổi Ngọ vẫn có cơ hội tăng lương hoặc nhận thưởng nhờ thành tích từ nửa đầu năm. Những khoản đầu tư từng thua lỗ trước đây cũng dần được bù đắp, mang lại sự an tâm hơn về tiền bạc.
Tuy nhiên, trong giai đoạn này, nếu muốn tiếp tục đầu tư mới, bạn cần suy xét thật kỹ, bởi vận may tài chính không quá mạnh để nâng đỡ những quyết định mạo hiểm. Tốt nhất, hãy tập trung vào nguồn thu nhập chính, còn việc mở rộng đầu tư nên đợi đến khi vận khí tốt hơn. Trong chuyện tình cảm, gia đạo của người tuổi Ngọ nhìn chung khá yên bình. Người đã kết hôn hoặc đang trong mối quan hệ tình cảm ổn định sẽ thấy sự hòa thuận và gắn bó ngày càng rõ rệt. Các thành viên trong gia đình biết quan tâm, sẻ chia và hỗ trợ nhau khi gặp khó khăn, tạo nên một bầu không khí ấm áp. Với người độc thân, nửa cuối năm mang đến cơ hội gặp gỡ những người bạn mới có thể trò chuyện và đồng điệu. Tuy nhiên, hãy cảnh giác nếu ai đó nhanh chóng đề cập đến chuyện tiền bạc, đầu tư hay vay mượn, rất có thể đó là tín hiệu của một chiếc bẫy đảo tinh vi. Tuổi Ngọ trong nửa cuối năm 2025 cần lấy sự thận trọng làm kim chỉ nam. Đừng nóng vội, đừng mạo hiểm chỉ vì một vài cơ hội thoáng qua. Nếu bạn đủ kiên nhẫn để chờ vận khí khởi sắc trở lại, con đường phía trước chắc chắn sẽ rộng mở và hứa hẹn nhiều thành quả lớn. Tuổi Mùi, vượt qua khó khăn, gặp quý nhân. Nửa đầu năm 2025 của tuổi Mùi không mấy dễ dàng. Bạn phải đối diện với những vướng mắc đến từ mối quan hệ nơi công sở, thậm chí có lúc bị đồng nghiệp, cấp trên hoặc cấp dưới phàn nàn. Hiệu suất công việc cũng vì thế mà bị ảnh hưởng, khiến bạn nhiều lần rơi vào trạng thái căng thẳng. Nhưng tin vui là tất cả những điều này sẽ dần được hóa giải trong nửa cuối năm. Từ giữa năm trở đi, nếu bạn biết giữ thái độ khiêm nhường, kín tiếng và tập trung làm tốt phần việc của mình, cơ hội gỡ điểm và lấy lại sự tin tưởng từ lãnh đạo là hoàn toàn có thể. Đây cũng là giai đoạn mà quý nhân xuất hiện, giúp bạn tháo gỡ khó khăn và mở ra hướng đi mới. Về tài chính, tuổi Mùi có dấu hiệu khởi sắc trở lại. Nếu trước đây từng thua lỗ hoặc gặp rắc rối vì chuyện vay mượn, thì nửa cuối năm sẽ là lúc bạn bắt đầu thu hồi dần số tiền đó. Tuy nhiên, bạn cần hết sức thận trọng, không nên vội vàng đầu tư mới khi dòng tiền chưa ổn định. Hãy tập trung vào việc cân bằng thu chi, đợi khi mọi thứ thực sự vững vàng rồi mới tính chuyện mở rộng. Trong đời sống tình cảm, người tuổi Mùi có đôi chút thử thách. Với người đã lập gia đình, không khí nhìn chung hòa thuận, nhưng thỉnh thoảng vẫn xảy ra những tranh cãi nhỏ do bất đồng quan điểm. Những xung đột này không quá lớn, nhưng bạn cần tránh lời nói thiếu kiềm chế, bởi chỉ một câu nói bốc đồng cũng có thể khiến mối quan hệ rạn nứt. Người đang yêu cũng vậy, mâu thuẫn là khó tránh, nhưng điều quan trọng là giữ được sự bình tĩnh để không biến chuyện nhỏ thành chuyện lớn. Đặc biệt, với người độc thân, vận đào hoa trong nửa cuối năm có dấu hiệu nở rộ. Thời điểm Tết Trung Thu được xem là thời khắc đẹp để bạn mở rộng các mối quan hệ, gặp gỡ bạn bè và có thể chạm mặt với một nhân duyên phù hợp. Đây có thể chính là bước ngoặt đưa bạn đến gần hơn với hôn nhân. Tuổi Mùi cần nhớ, giữ bình tĩnh, khiêm nhường và thận trọng. Khi bạn không quá tham vọng, vận xui sẽ dần tan biến, thay vào đó là quý nhân xuất hiện để đồng hành và hỗ trợ. Tuổi Thân, cơ hội sáng lạn. Nếu như nửa đầu năm còn nhiều thăng trầm, thì bước sang nửa cuối 2025, tuổi Thân như thấy ánh mặt trời ló dạng. Mọi khó khăn dần lùi lại, nhường chỗ cho một giai đoạn thuận lợi, mở ra những cơ hội sáng lạn cả trong sự nghiệp lẫn tài chính. Trong công việc, tuổi Thân được đánh giá là có sự đột phá mạnh mẽ. Hiệu suất làm việc vượt bậc, tư duy sáng tạo và quyết đoán giúp bạn ghi điểm trong mắt cấp trên, đồng thời tạo được uy tín với đồng nghiệp. Đây là giai đoạn bạn dễ được trao thêm trách nhiệm quan trọng, thậm chí có thể nắm bắt cơ hội thăng tiến rõ rệt. Tuy nhiên, càng thành công, bạn càng cần giữ sự kín đáo, không nên quá phô trương, để tránh tiểu nhân dòm ngó hoặc vận may sớm bị gián đoạn. Về tài chính, vận khí hanh thông mang đến cho tuổi Thân nhiều tin vui. Thu nhập có dấu hiệu tăng nhờ thành tích vượt bậc trong công việc. Các khoản đầu tư và quản lý tài chính cũng bắt đầu sinh lời, giúp bạn cảm thấy tự tin hơn trong việc hoạch định kế hoạch dài hạn. Tuy vậy, lời nhắc nhở ở đây là đừng vì thấy thuận lợi ban đầu mà dốc toàn bộ vốn liếng vào một canh bạc. Nếu không cân nhắc kỹ, bạn có thể đối diện rủi ro khó lường. Cách tốt nhất chính là đầu tư có chừng mực, phân bổ hợp lý để bảo toàn thành quả. Trong chuyện tình cảm, nửa cuối năm mang đến cho tuổi Thân nhiều điều ngọt ngào.
Những ai đã kết hôn hay đang trong mối quan hệ tình cảm sẽ thấy bầu không khí ấm áp, hòa thuận sau khi cùng nhau vượt qua một giai đoạn khó khăn trước đó. Đây là lúc cả hai càng trân trọng và yêu thương nhau nhiều hơn. Người độc thân cũng có vận đào hoa vượng, dễ gặp gỡ một đối tượng phù hợp. Không chỉ dừng ở mối quan hệ tìm hiểu, mà còn có khả năng tiến xa hơn, hướng đến một mối tình gắn kết lâu dài, thậm chí là hôn nhân. Tuổi thân nên tận dụng tối đa vận may trong giai đoạn này. Hầu hết những kế hoạch bạn ấp ủ đều có cơ hội thành công. Chìa khóa chỉ là dám nắm bắt cơ hội, nhưng vẫn giữ được sự tỉnh táo trong từng bước đi. Tuổi Dậu, giữ ý chí vững vàng. Nửa cuối năm 2025, tuổi Dậu bước vào giai đoạn vận trình khá cân bằng. Không có quá nhiều thăng hoa rực rỡ, nhưng cũng chẳng phải gánh chịu sóng gió quá lớn. Thế nhưng, chính sự đi ngang này lại khiến bạn cảm thấy có phần bế tắc, nhất là khi cần đến sự hỗ trợ nhưng không dễ dàng nhận được. Trong công việc, dù nỗ lực không mang lại kết quả nổi bật, bạn vẫn duy trì được sự ổn định. Điều quan trọng nhất là giữ vững sự kiên nhẫn. Sẽ có lúc bạn cần nhờ người khác giúp đỡ nhưng đối phương có thể phớt lờ, làm bạn nản lòng. Đừng vì vậy mà nói ra những lời trách móc, bởi điều đó chỉ khiến tình thế trở nên khó khăn hơn. Giống như hình ảnh người gà chăm chỉ bới đất tìm hạt, chỉ cần bền bỉ, bạn chắc chắn sẽ tìm thấy hạt giống vàng của mình. Tài chính của tuổi Dậu cũng ở trạng thái ổn định, không nhiều biến động. Tuy nhiên, sự ổn định đi ngang này có thể khiến bạn mất kiên nhẫn và muốn thử mạo hiểm. Lời khuyên là hãy tiết chế cả trong chi tiêu lẫn đầu tư, tránh vì nóng vội mà làm hao hụt tài sản. Trong chuyện tình cảm, người đã có đôi dễ nảy sinh tranh cãi về cách chi tiêu và thói quen tài chính. Nếu không kiểm soát, điều này có thể ảnh hưởng đến hòa khí gia đình. Người độc thân cần lưu ý, thói quen tiêu dùng hoặc đầu tư thiếu kiểm soát của bạn có thể khiến người mới quen cảm thấy e dè. Hãy biết điều chỉnh bản thân để giữ được hình ảnh tốt đẹp trong mắt đối phương. Điều then chốt trong nửa cuối năm này chính là ý chí kiên định và sự nhẫn nại. Giống như thầy trò đường tăng trên đường thỉnh kinh, chỉ cần bám vững niềm tin, bạn sẽ vượt qua mọi thử thách để đi đến thành công. Tuổi Tuất, kiên nhẫn chờ quý nhân. Bước sang nửa cuối 2025, vận trình tuổi Tuất vẫn duy trì khá tốt, nối tiếp những thành quả từ nửa đầu năm. Tuy nhiên, có đôi lúc bạn cảm thấy thất vọng, bởi dù đã nỗ lực, sự công nhận từ người khác vẫn chưa đến như mong đợi. Trong công việc, bạn tiếp tục giữ vững thành tích, tuy chưa bùng nổ nhưng vẫn khiến mọi người nể trọng. Hãy nhớ, đừng vội nản chí chỉ vì chưa được trao cơ hội xứng đáng. Giống như câu chuyện Bôn nhận ra ngựa quý, bạn chỉ cần kiên nhẫn, rồi một ngày sẽ có người xuất hiện, nhìn thấy giá trị thật sự của bạn và nâng bạn lên một tầm cao mới. Tài chính trong nửa cuối năm vẫn khả quan. Nhờ thành quả trước đó, bạn có thể được tăng lương, thưởng hoặc thu về lợi nhuận từ đầu tư. Dù vận may không bùng nổ như nửa đầu năm, bạn vẫn giữ được sự vững vàng, không bị mất mát. Đây là giai đoạn bạn nên bảo toàn tài sản, thay vì thử mạo hiểm với những khoản đầu tư không chắc chắn. Trong tình cảm, người có đôi dễ rơi vào trạng thái bạn bè hơn là tình nhân, khi đam mê và cảm xúc lãng mạn có phần nhạt dần. Một chuyến du lịch cùng nhau sẽ là chất xúc tác tuyệt vời để hâm nóng tình yêu. Người độc thân tuy chưa gặp được mẫu hình lý tưởng, nhưng lại có cơ hội làm quen với người có nội tâm tốt, đáng tin cậy, điều quan trọng hơn nhiều so với vẻ bề ngoài. Đặc biệt, từ 15 tháng 9 đến 14 tháng 11 âm lịch dễ xảy ra xung đột hoặc tranh cãi. Nhưng yên tâm, những cơn sóng ngầm này không đủ sức phá vỡ nền tảng vững chắc trong mối quan hệ của bạn. Hãy nhớ, quý nhân của bạn sẽ đến, và khi thời điểm ấy xuất hiện, bạn sẽ một lần nữa tỏa sáng, vươn lên đỉnh cao. Tuổi Hợi, danh lợi song toàn. Nửa cuối năm 2025 là thời khắc rực rỡ của tuổi Hợi. Hình ảnh của bạn chẳng khác nào một gốc cây xanh mướt, ra hoa và sắp kết trái, báo hiệu mùa gặt bội thu cả về tài lộc lẫn danh tiếng. Trong sự nghiệp, thành tích xuất sắc từ nửa đầu năm tiếp tục được củng cố và nâng cao. Bạn không chỉ được cấp trên trọng dụng mà còn có cơ hội gặp gỡ những quý nhân quan trọng, sẵn sàng nâng đỡ bạn trên con đường phát triển. Dù có giai đoạn chững lại từ 15 tháng 9 đến 14 tháng 11 âm lịch,
Hãy yên tâm rằng đó chỉ là bước lùi tạm thời. Sau ngày 15 tháng 11 âm, vận may sẽ bùng nổ trở lại, mở ra cơ hội thăng tiến mạnh mẽ. Về tài chính, tuổi Hợi sẽ đón tin vui với khả năng tăng lương, nhận thêm phúc lợi hoặc thưởng lớn. Đầu tư cũng mang lại lợi nhuận tốt, chỉ cần bạn biết dừng đúng lúc trong giai đoạn vận trình chững lại để tránh những quyết định nóng vội. Khi dòng chảy tài lộc khởi sắc trở lại, bạn sẽ dễ dàng nhân đôi thành quả. Trong tình cảm, vận đào hoa của tuổi Hợi khá sáng. Người có đôi được hưởng bầu không khí hòa thuận, còn người độc thân dễ gặp nhân duyên phù hợp. Đây là thời điểm thích hợp để tính đến chuyện lâu dài, bởi mọi yếu tố khách quan đều đang ủng hộ bạn. Tóm lại, nửa cuối 2025 là thời kỳ vàng của tuổi Hợi. Nếu biết nắm bắt cơ hội, bạn không chỉ gặt hái thành công về sự nghiệp và tài chính, mà còn có được hạnh phúc viên mãn trong đời sống tình cảm. Vậy là chúng ta đã cùng khám phá vận trình chi tiết của 12 con giáp trong nửa cuối năm 2025. Hãy để lại bình luận, chia sẻ và đăng ký kênh FNL Vận mệnh và nhân sinh để đón nhận những video mới nhất dự đoán cho năm 2026. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi.